Ngẩng mặt lên. Bỏ tay. Chúng mày đưa vào kia để anh giải quyết. Ra ngoài đóng cửa đấy. Đóng cửa đấy. Ra ngoài, ra ngoài. Chị, cái chả chị không? Bán gì ấy? Của nhội phải không hả chị? Đấy. Quả này lâu lắm mà em đi thấy người bán này. Thử nhé. Ngon chết. Để em mua ít nhé. Đồ đây em để em mua ít thì mời cơ chồng em ngon. Chị bán được nhiều cho anh rồi mày đi. Túi đi em lấy. Chị sai nhỉ? Đang chín hết rồi này. Đấy, quả này bán bao nhiêu một cân? 50.000 một cân này. Sai cái gì chị nhỉ? Đang chín này, cái này ngâm rượu ngon lắm. Thử. Trên cái cùm đó. Bật cái trả tiền nhé. Chị ơi, cất 6 à? Chị trả lại em nhé. Quả này ngon lắm chị ạ. Ngâm rượu ngon. Xin nhé. Đây đi. Chị đi đây hay đi đây? Chị về nhá, đi về đây. Em đi thu hoạch quả nhội về à? Thế em định vào làng này bán à? Anh vừa đưa cô Hoa về nên là anh cũng hết giờ làm rồi, đang định đi về đấy. Thế thì lên anh chở em đi. Đừng đi bộ vất vả. Thế để anh chờ em về lên chỗ cái phố ở trong làng này bán. Mình quay xe đấy. Vậy mình lên phố trên này bán. Mình nghĩ thì đừng, giờ trưa rồi chợ chắc không có ai nữa. Là bán hết cá rồi ạ. Hết rồi. Vâng. Mày mua muốn mua không? Con đang muốn chở vợ con lên đây bán ít hoa quả này tí, bà mua hộ con nhé. Bà mua hộ con ít hoa quả. Quả nhội bà. Đây. Bà mua hộ con này quả nhội này, về ngâm rượu với này chứa đường ruột đấy bà. Đừng đỡ được bệnh gì nào. Dạ dày với lại đại tràng đấy bà. Đây đại tràng ăn ngon à? Ăn được. Ăn chua chua ngọt ngọt lắm bà. Đấy mà cứ mua đi xong. Đấy không về. Đưa tiền đấy. 50.000 cơ à? Chả bán bác thế. 45.000 bán không? 50.000 đây con cân cưa cho bà, đây được cân đấy cân hai rồi bà. Cân lấy 50.000. Nào, thế 50.000. Đây, 2 này, 3 này, 4 này. Đây gọi là quả nhội đây. Để ngâm rượu, với chữa dạ dày. Rượu uống dạ dày. Ông mua
cân đâu. Ông ơi lấy cân nữa không? Vâng thế. Ơi. Vâng. Đấy để hơn cân rồi con tính cho ông cân nhá. Đấy. Quả này về ông cứ ngâm rượu là uống tốt cho dạ dày. Con xin ông nhá. Ok. Quả nhựa chị ạ. Quả này bao nhiêu tiền cân hả con ơi? 50.000 một cân không ạ? 50.000 này bán cho ông cân. Không lấy cân hả không? Đây này cái gì đấy? Quả Ngon lắm đấy. quả gì? Quả này ăn cho thế. Ở đây có gì ở đây? Con đi. Quả nhội ạ. Quả này có phải ai ăn được đâu hả? Vâng. Ăn được. Để ăn được không đã? Ăn ngon bạn. Ăn chua chua ngọt ngọt. Ăn được có ăn được không? Hôm nay có gì chứ? Quả nhội bạn. Quả này ai ăn bao giờ không mà nhớ ăn? Ăn ngọt lắm. Ăn ngon lắm. Chua chua tét tét. Anh làm người Trung Mông. Về. Quả thối vậy bỏ ra. Ngon lắm bạn. Ăn được không? Ăn được bà, ngọt, ngon. Về ngâm rượu cho ông uống khỏe không bạn? Dạ. Ngâm rượu nhá. Dạ. Cho ông uống ông khỏe nhá. Dạ. Mà thế này mất bao tiền mà trả lên? Để con lên bạn. Con cân thử xem thôi. Cân rưỡi bạn. Cân rưỡi mất bao nhiêu tiền đây? Mấy trăm? 75.000 đấy. Thế thôi bà trả 100 nhá. Trả lại đi trả. Đấy để con trả lại. Trả lại đi. Nhìn nhá. Nhà mình hết rồi. Đấy, hôm nay các bà ủng hộ mua nhanh hết. Thì vợ cho chồng mình về. Bà cũng về luôn hả bà? Đi về. Vâng. Hôm nay bà bán cá nó cũng hết nhanh nhỉ. Hôm nay đắt hàng đấy. Nhà con lên đây bán một lúc đã các bà ủng hộ là lúc đã hết rồi. Hôm nào có bà lại mua cho con nhé. Em không gọi em. Hôm nay vợ đi thu hoạch cả một con mệt đâu. Đây bán đấy ông bà mua lúc mình lúc đã hết rồi. Đấy, thế hôm nay đi thu hoạch quả nhội được nhiều tiền không? Và chịu khó vất vả một chút nữa vợ chồng mình dành dụm một ít tiền để trả cho bác lấy tiền nhà thì bác đã hỗ trợ vợ chồng mình để trả dần rồi thì mình cũng phải cố gắng vậy nhé. Vậy em Tuấn được tại ngoại rồi đấy. Hôm qua anh lên cơ quan đấy thì cô Hoa cũng chỉ được gặp Tuấn 1-2 phút thôi, cội về để có chỗ đồng chí Thành chú ý lấy cái xét nghiệm cho cái tinh bột trắng của trên xe Tuấn thì đấy chỉ là bột gạo nên là Tuấn đã được tại ngoại rồi. Tôi nghĩ chắc là chiêu trò của những kẻ ngày xưa muốn trả thù Tuấn không? Nên là cơ quan vẫn đang tiếp tục tìm ra nguyên nhân xem ai là kẻ mà đã tung cái bột trắng ấy vào, vớt cái bột trắng ấy vào xe của Tuấn. Em bán được 500 anh. Em Tuấn được như vậy em cũng mừng cho vợ chồng của em ấy.
Vậy em đi chợ được lãi được 500 không? Thế thì vợ chồng mình chịu khó dành dụm chút ít để đưa cho bác trước. Vậy anh cũng báo tin là mẹ mất tích rồi, lên cơ quan công an để nhờ anh em truy tìm giúp. Không biết mẹ có dính dáng đến cái Tuyền nhiều không. Hôm nay trên chỗ cơ quan anh Thái ở trên sân bay và cửa khẩu báo về là Tuyền vẫn ở Việt Nam, chưa đi nước ngoài, nó vẫn trốn loanh quanh ở trong Việt Nam. Khả năng sớm muộn rồi cơ quan sẽ bắt được nó. Để những người bị hại rất nhiều, mẹ có dính dáng đến nó nhiều không mình cũng lo. Trên mạng hôm qua của cậu Tuấn ấy, trên mạng cũng viết cậu ấy tràn lan rồi buôn ma túy rồi COL xây dựng chở ma túy trên ô tô. Anh nghĩ đấy là chiêu trò của mấy kẻ muốn ám hại cậu ấy thôi. Được rồi, thôi vào nghỉ đi, vợ chồng mình chuẩn bị nấu cơm. Muộn rồi. Đây, phá. Đấy. Mình giờ mẹ thì nợ rất là nhiều, mà mình bảo bác là mua nhà ở đây mình tiền mình trả dần thì thôi. Mình vườn này nó cũng rộng mà đất rất màu mỡ, vợ chồng mình cứ canh tác ở đây, trồng thêm nhiều rau sạch để vừa ăn vừa bán lấy tiền. Không là mình không có nguồn thu, vợ chồng mình chịu khó cùng làm. Thôi không được đâu em. Vòng em nhắc đến vòng mới lại nhẫn khuyên tay xưa là của môn của mẹ cho, thôi em cứ để đấy. Cái đấy mình đấy là của môn của em, thì cái số tiền tiết kiệm của vợ chồng mình nữa. Thì bây giờ cơ bản là phải tìm được mẹ thì mình mới biết được cái số nợ của mẹ nợ bao nhiêu tiền, nợ những ai thì mới giải quyết được. Mảnh vườn này thì bây giờ bác bảo bán để cho vợ chồng mình rồi, thì vợ chồng mình sẽ canh tác trồng nhiều loại rau nữa, để có mùa nào thức đấy mình bán kiếm thêm 500 1 triệu ấy, thì cứ để dành thì dần dần mình cũng sẽ giả được các bác. Quan trọng bây giờ mẹ thì không biết là ở đâu, bà vay mượn những ai. Cơ quan anh thì đang bắt đầu tìm tung tích cho bà, in dán ảnh để dán khắp nơi để xem người dân ai biết thì sẽ báo tin cho cơ quan, thì mình mới nhanh chóng tìm được bà được. Mà nếu tìm được bà thì mình số tiền nào vay lãi mà nhiều quá thì anh sẽ nhờ trên cơ quan cho anh Thái hoặc là các đồng nghiệp của anh nữa, có người cho anh vay một chút thì mình sẽ giải nợ dần, thì may ra còn kịp. Thôi, vợ chồng mình cùng cố gắng vậy nhé. Đấy, vẫn thời gian vẫn còn sớm để anh cuốc cho em luống này nhé. Xong em ở nhà em gieo rau cho anh nhé. Đấy. Vợ có tay rau mới trồng mà cứ xanh mướt này. Hôm trước cái luống này vợ bán được nhiều không? 300.000 đấy. Thế cũng nếu mà mình cứ gieo nhiều làm số lượng lớn cũng có tiền đấy vợ nhỉ?
Để hôm nay anh lên cơ quan xem là có tin tức gì của mẹ chưa? Tí nữa anh này lên anh này gặp trên chỗ anh Thái xem nào. Cơ quan em mình này, các đồng chí đi trinh sát mấy địa bàn lân cận hay xem có tin tức gì của bà không? Không biết bà đi đâu mà hay bà lại vào nhà ai kêu mang mà mình không gặp được. Vâng, hôm trước anh đi sang làm bên này, nhà bà Đỗ, bà cũng trồng rau, một xào rau mà một tháng bà cũng thu nhập 15 đến 20 triệu một xào rau ấy. Vợ chồng mình đây chỗ này bên dưới này phải hơn xào ấy nhờ. Thì cứ thu nhập mà làm được như bà thì thu nhập vợ chồng mình cũng để ra được 10 mấy 20 triệu ấy. Cộng với tiền lương của anh và tiền đi chợ của em thì vợ chồng mình cũng sớm cũng trả nợ được cho bác đấy nhỉ. Rồi, nếu mà mình làm rau sạch này mình đẩy vào siêu thị, bán vào trong siêu thị thì tiền nó sẽ so chênh lệch bên ngoài nó sẽ cao hơn hết vợ. Thì cứ làm được cái rau sạch này mà mình cung cấp vào siêu thị là doanh thu của vợ chồng mình sẽ tăng lên đấy. Người dân giờ cũng sử dụng rau sạch cũng nhiều rồi. Mình cứ làm rau sạch này vừa ăn này vừa bán đảm bảo cho nhân dân này được. Rồi, anh làm uống rau này tôi ăn xong rồi đấy. Bây giờ chắc là cũng muộn muộn, cũng đến giờ anh đi làm. Khi anh vào anh đi làm nhé. Ở nhà gieo nút luống rau này cho anh nhé. Rồi anh giờ anh đi làm đấy. Mặt trời lên này chắc cũng 7 rưỡi 8 giờ đấy vợ. Vậy anh phải lên cơ quan luôn bây giờ đấy.
đất đây rồi. Bao ngày tiền không trả rồi, vẫn trốn này. Vẫn cửa đóng then cài Đấy. Thế tao cho hai mày mấy hôm rồi đi khảo sát đất đai nhà cửa thế nào rồi? Mày là còn con cái nhà cửa đất đai ở đâu đúng không? Và còn thằng con trai với lại đứa con dâu Con nó đâu? nó thì bà đuổi đi rồi. Thế Biết giờ thế chúng mày biết nó ở đâu không? con trai với con dâu bà thì vẫn còn ở đất bên kia nữa, bà đuổi nó ở riêng bên đấy không? Thế sao thì tìm nó? Mẹ làm con mà chịu. Mẹ không trả con mà trả. Được. Đi, ra đường đi. Nó trốn mất rồi, không ở nhà đâu. Mẹ trốn chui lủi này. Bao nhiêu hôm sang đây rồi? Sang đấy, cho con trai nó. Con này bắt được. Đi, đi đường. Con trai trốn nó lột ra cho mày nhá. Này cái vào đây. Vào đây vào đi vào. Vào đây. Nhà con nó ngủ đấy đâu. Đây rồi, đây đi. Ngoài. Thế con trai của bà hôm nhà đưa kia đứa nào? Con đưa vào đây. Vợ với thằng con trai mà. À thế à? Con này không nói được. Con bảo sao? Vào đây này, nhanh, nhanh chân lên. Vào đây. Chồng ở đâu? Mẹ ở đâu? Không chồng đâu. Chúng mày lôi của vào đây, lôi vào đây cho. Chúng ta vào đó. Lôi vào đây. Xem chồng rồi đâu. Bà sự vào đây không? Vào đây xem này, con vụ sự đâu? À. Con mẹ chồng mày đâu? Khôn hồn nói nhanh ra. Thằng chồng mày đâu? Con mẹ mày đâu? Chồng mày đâu? Bọn tao là bên đòi nợ. Cái chỗ bà sự ấy vay ấy, hơn tỷ. Mà bây giờ lãi là không trả đâu. Mẹ trốn mấy hôm này. Mày biết lãi bao tiền không? Hả? Trốn mấy ngày này á? Trốn đâu ông bảo đấy. Giấu bà đâu tôi táng một phát rồi nhé. Dậy quần. Để vào đâu khai ra mau. Nhanh đi. Con mẹ chúng mày không trả ra chúng mày phải trả cái nhở? Không giấu nhau hả? Chưa này. Con bà già đấy rất lắm. Dạ. Trộm vẻ điển lắm ấy. Không. Từ từ thôi. Này xem mà có cách gì để mà nói cho bọn ta biết là bà xử ở đâu không? Thằng chồng đâu không? Nhanh. Cái gì? Biết là gì? Đi vào rồi giấy bút ra viết. Nhanh. Nhanh. Nhanh lên. Không biết là khả năng nó giấu ở đây. Được rồi, sẽ tí rồi mình lại tìm vào tìm. Nhà béo bằng mắt mũi này không thể trốn được đâu. Tí vào trong phòng buồng tìm cả. Con mụ sự, con ngọng này. Chúng nó mà dám giấu mẹ nó ở đây, chặt chân hết chúng nó. Em biết nó trốn đeo đâu. Nhà rộng ghê đây. Đất gì rộng ấy. Đây à. Cẩn trương. Ghi nhanh cái tay lên. Tao không có thời gian đâu. Nó ghi gì anh? Anh nó biết Viết gì? nhanh lên. Mình viết cái đéo. Nó biết cái chữ gì? Em không biết chữ đâu. Tao biết chữ gì. Hai thằng đất này, chúng mày chỉ biết hốc thôi, mỗi chữ không biết. Con kia mang ra thế nào? Mang. Xem biết gì? Đi đây. Mang đây cho đại ca ra. Đi ra đây, xóa cái kia ra. Mày để đây bố mày đọc được à? Mình viết gì? Chúng tôi vẫn chưa tìm thấy bà. Còn chồng tôi đi làm chưa về. Có gì các anh từ từ cho chúng tôi vài bữa.
Bữa gì? Tiền Đấy, con này từ từ. con này ngon phết đấy. Này, Cân thế nào? ngẩng mặt lên. Bỏ tay. Chúng mày đưa vào kia để anh giải quyết. Đấy không có tiền xử lý nhé. Ừ. Ứng tạm được. Không có tiền đi vào Đi vào kia. Đại ca nào. Nhanh. Đi vào kia đại ca ra làm tí thôi. Đi vào đây. Khác. Khác. Đi vào đây. Em rồi ra. Xong ra ngoài. Ngoan. Đấy, đại ca. Ra ngoài đóng cửa đấy. Đóng cửa đấy. Ra ngoài, phát ra ngoài. Đây. Nó là khá đấy chưa? Nó là đấy là đứng nhảy bây giờ. Bây giờ này các bạn này, chúng ta chỉ dọa mày thôi, bình tĩnh lại để nói chuyện đàng hoàng. Tao sẽ không làm gì mày nhá. Bình tĩnh. Bỏ gió, bỏ ngay gió nghe. Đại ca. Rồi hai luôn lại đây để nói chuyện. Con này bỏ cái đấy xuống, nói chuyện. Nhanh. Bỏ xuống không? Bọn tao có vũ khí ngoài đấy. Ok chưa? Thôi. Rồi. Được. Ngồi đấy. Ngồi đây nói chuyện. Nhanh. Bỏ gió nhanh. Thôi bỏ lên. Thôi để nó sợ. Đúng rồi. Tiến ngồi đây. Ngồi xuống nói chuyện. Ngồi đây. Ngồi xuống nói chuyện. Còn một xì nó phát ăn cướp đấy. Ngồi xuống nói chuyện. Ở đây. Bây giờ thế này nhá. Mẹ mày nợ tiền của chúng tao bây giờ. Tao đến tao đòi lãi vào đấy. Bà hẹn 3 ngày không trả rồi. Mà tìm không thấy đâu cả, bà trốn rồi. Mà thằng con trai bà là chồng của mày ấy, trốn rồi. Bây giờ mày có bao tiền mày trả được cho bà thì trả. Còn không chúng tao ở đây chờ đến khi nào bà ấy về, thằng chồng mày về. Bọn tao đi lại 30 ngày rồi đấy. Mày có tiền không? Xem có đồng nào tao đây nào. Được. Lùi lại thế nào. Đâu, tiền này đâu? Như nó số tiền đâu ạ? Có nhiều không? Bỏ ra. Nhiều không? Cười đi. Đây con này. Mấy cái đồng lẻ này. Tiền mấy trăm này thì trả lãi rồi đi. Cho gửi đại ca. Hôm nay chục triệu đi Nó lãi. cầm được tiền lẻ này của nó à? Chúng mày cầm đấy. Không, cái này tiền thôi đi lại mình không? Cái này không đủ đâu. Thế tao nói mày biết này. Còn Cái tiền lãi của mẹ mày rất là nhiều anh nhỉ. Đây chỉ số tiền lẻ thôi. Tao sẽ cho hàng nó để tiền nó đi lại anh nhỉ. Đủ tiền đủ. Mày biết là công đi lại bao ngày hôm nay không? Tiền xăng cộ đi lại ăn uống ngủ nghỉ các thứ. Cái này chỉ đủ mà ta ăn sáng thôi. Bây giờ nhá, chúng tao rời đi. Mày về phải bảo với con mẹ mày, với thằng chồng mày là phải chuẩn bị tiền để trả cho chúng tao nghe nhỉ. Đừng để chúng tao quay lại lần nữa mà không có tiền nhá. Ngày mai quay lại, nhớ nhá. Nhớ nhá. Mở mồm ra. Nó gạt ra đây. Rồi. Không nói được. Rồi. Nhớ nhá, về dặn chồng ấy. Nhớ nhá. Không cần đọc chết đấy. Về đây ngay. Đây. Mấy trăm bạc này. Đéo được đồng nhìn đeo này. Đây. Anh là ai đây? Anh là ai mà vào cho tôi có việc gì đấy? Đây, con trai sự đây à? Con trai Đây, mấy anh là ai mà vào cho tôi? Mày vào đây nói chuyện nhanh lên. đi đây, anh vào đây. Ở đây. Bà ơi! Đây, mấy anh ở đâu đến đây? Anh cứ xuống nhà tôi có việc gì? nói chuyện. Mấy anh đến nhà tôi có việc vấn đề gì đây? Anh cứ bình tĩnh nhá. Đây đại ca luôn. Dạ. Đây là con trai bà sư đây hả? Con trai bà sư. Phải không? Đúng đấy. Được rồi, thằng này về tốt rồi. Các anh gặp tôi, vợ chồng tôi có việc gì? Bà ơi! Sao em lại phải cầm tuổng ấy? Mấy ông định, mấy thằng này làm gì vào tôi đây? Này, bình tĩnh. Con kia, để tuồng ra đấy nói chuyện rồi. Cất tuồng đi. Mấy thằng này nó định làm gì em đấy? Bỏ xuống ra. Ê, tao nói mày biết này. Em cứ bình tĩnh, có vấn đề Này, gì em cứ bảo. thằng con trai bà sự này, con mẹ mày vay tiền của chúng tao. Đến ngày phải trả lãi, không trả. Chúng ta tìm bao ngày rồi không thấy. Thế là tao phải xuống tìm chúng mày để xem chúng mày có giấu vào đấy ở đây không. Anh giấu sự đây không? Mẹ tôi hiện nay đang bị mất tích, tôi cũng báo công an rồi. Và chúng tôi đang truy tìm. Các anh định đến đây để côn đồ gây rối vợ chồng tôi à? Thế mày làm thế nào để tao tin mày là bà mất tích? À? Tôi đang báo công an rồi. Thế mày giấu vào đấy đâu thì làm thế nào? Giấu bây giờ mẹ tôi vay các anh thì các anh đi tìm mẹ tôi chứ.
Các anh tìm hộ mẹ tôi cái. Chúng tao tìm bao ngày Anh không tìm thấy mẹ tôi về rồi. đây. Tôi khắc giải quyết được các anh. Mẹ anh mất tích rồi, tôi lại đi tìm nữa à? Hả? Tôi cũng đi tìm mấy ngày hôm nay và báo công an rồi. Mẹ tôi liên quan đến cái vụ tài chính gì của cái Tuyền. Giờ cái Tuyền nó bỏ trốn rồi và công an cũng đang lệnh truy nã rồi. Tao không cần biết con mẹ mày vay tiền của chúng tao. Chúng mày phải trả. Không trả tên tao lấy mạng vào đấy nhá. Bây giờ mẹ tôi vay các anh thì phải có giấy chứng mực đen chứ. Bây giờ các anh đến đây các anh Giấy có. Chúng mày tao lấy giấy à? Lấy giấy cho bà đấy. Lấy giấy của bà giấy lấy vay ra đây. này. Bây giờ Cho đến nó xem. đến nhà người ta Có anh. bây giờ không có đến để hành hung vợ chồng tôi à? Cho lấy giấy cho nó xem. Đâu? Các anh đưa giấy này tôi xem này. Đấy. Đọc đi. Đọc đây. Có phải mẹ mày lấy tiền chúng tao không? Chữ ký của bà sư đấy. Bây giờ Mang sổ đỏ cầm cố. Giấy cầm cố sổ đỏ. Bà Nguyễn Thị Sự. Đúng chưa? vay tổng tỷ 2 à tỷ 1 đấy. Hổ. Chúng tao làm việc Đóng này là lãi kinh hàng doanh là tháng. được pháp luật cho phép nghe chưa? Lãi Tiền lãi tương đương ngân hàng thôi. Nhưng mà mẹ mày trốn bao ngày nay rồi. Mẹ mày chính là người vi phạm pháp luật, trốn tránh trách nhiệm. Đây giấy, đây có dấu đỏ của cơ quan. Đúng giấy tưởng anh là công an mà anh ấy là bọn tôi làm đúng pháp luật chứ. Thế bây giờ mày có trả tiền lãi cho mẹ mày không? Bây giờ mẹ Đưa tôi giấy đây. bây giờ mẹ tôi đang cũng đang mất tích rồi. Chúng tôi cũng đi tìm mấy Mất ngày tích nay. bây giờ chúng mày là con là cái mày phải có trách nhiệm. Thay mặt mẹ chúng mày trả tiền cho bọn tao. Tiền lãi đóng cho trước rồi bà đấy đi. Bây giờ tiền lãi Đừng thì để bây chúng giờ ta các quay anh lại quấy phải rầy. bây giờ chúng tôi cũng đang tìm mẹ và tiền bây giờ chúng tôi cũng không có tiền. Thư ai là thư bọn tôi. Giờ bọn tôi cũng phải Anh phải cũng phải để cho tôi tìm mẹ tôi về để biết nguyên nhân thế nào, bao nhiêu tiền chứ. Bây giờ vay không biết vay những ai nữa. Bây giờ các anh đến đây rồi. bà vay Tao không ai cần tôi biết. không biết. Đó lại Tao chỉ mẹ biết là anh bà vay đây của- nợ tiền chúng tao là bà phải trả. Bọn Bà tôi không tìm trả thì chúng chúng tôi mày phải trả. Nó lấy tiền. Phải chưa? Bà không trả tao tiền của bà, tao Đứng đây cắt chân đợi bà tôi đấy, nhá. đừng có trách. Khẩn trương lên. Đây đợi tôi để tôi xem vợ tôi bảo gì ạ. Nhà nhàng. Công an này, cậy công an này. Công an nợ phải trả cái nhở? Rồi. Em sợ chúng nó đến đây quấy rối lần nữa. Nhanh lên, bọn tao không chờ đâu. Tao đợi Mình đâu. có ít tiền này để trả Đừng lại. trốn nữa. Thế để anh tính thôi Để mình tiền đi đi. trả lại trước cho nó một tháng này. Thì mình còn tìm mẹ về xem thế nào. Chứ không để nó suốt ngày nó đến nó quấy rối này. Hoặc nó tìm được mẹ thì nó lại Để lộn chết à. Các anh cứ đợi một chút đi. Làm sao phải vội. Để vợ chồng tôi còn tính chứ. Tao không đợi được. Thế đâu để em lấy tiền. Anh bảo Nhanh lên. mình đóng lại trước cho nó một tháng. Rồi. Trước đấy. Em lấy ít tiền ra thì mình đóng lãi trước cho một tháng mà. Mình Hai lấy cái này trăm triệu đâu thì phải cứ thế. để nhé. Có mấy đồng bạc đến rồi. Để kéo dài thời gian không để mình tìm mẹ. Cách đố cái sự kiên trì của tao à? À. Giờ em sẽ nói chuyện với họ. Đây vào xem nào. Đây ra rồi. Mày vào xem cho đâu rồi? Đây này, ở đây Mà này. các anh làm sao phải vội ấy? Đây tôi đây rồi. Vội cần về Vội đi. này ở đây đến nhà. Tao tốn thời gian bao nhiêu thời gian vì gia đình nhà mày rồi. Lãi bây giờ lãi của mẹ tôi một tháng là bao nhiêu tiền? Bây giờ nhá, mẹ mày vay của chúng tao tỷ 1 nhá nhở. Lãi đúng ngân hàng là 1 phẩy. Lãi một tháng là bây giờ mày phải trả ra cho tao 11 triệu tiền lãi. Mày có 11 triệu không? Được, bây giờ tôi sẽ trả cho các anh một tháng lãi cho mẹ tôi để tôi tìm mẹ tôi đã. Đấy, mày thế phải khôn không? Nhưng mà trước khi tôi đấy các anh phải tôi viết giấy các anh phải ký nhận vào đây. Chứ không các anh xong Mày viết nhanh lên, tao không có thời gian đâu nhiều đâu. Viết nhanh lên tao ký luôn. Đưa tiền đấy tao ký luôn. các anh phải xong rồi phải xong Lại rồi. vay giấy nợ Đấy kia, xong mày trả đấy là ký mới gì. xong tháng là thôi ngay chưa? Còn tháng tiếp theo ấy, bảo con mẹ mày chuẩn bị là trả tháng tiếp theo đây. Tôi tìm được mẹ tôi về tôi sẽ và mẹ tôi sẽ hoàn trả hết cho các anh. Tốt. Và để tôi còn lấy sổ của nhà tôi về chứ. Mày đừng để chúng ông mất công đi lại nhiều lần nữa. Ở nhà xã hội chủ nghĩa này. Giấy trả lãi cho anh tên là gì nhỉ? Hổ. Xin giới thiệu với mày, tao tên là Hổ. Lãi một tháng đó.
Đúng rồi. 1 triệu. 11 triệu. Đúng. Theo lãi nhà nước. Người gửi. Trả lãi đấy. Đấy anh làm nhà nước anh biết. Giờ theo lãi nhà nước ấy. Làm đúng pháp luật. Đấy anh ký vào đây tôi sẽ đưa tiền đây. Mày kiểm tra tiền đủ không đã thì tao mới ký. Kiểm tra đi. Đây. Đến đi. Đủ chưa? Triệu đấy. Với tôi xem giấy của các anh rồi. Lãi một tháng là 11 triệu ấy. Tươi. Đủ không? Chưa? Đủ đấy đã. Tôi nhận vào đây. Ký đâu? Ký đây đi. Đó, người nhận đấy. Đấy nhá. Tao gọi nhá. Về trắng một đen. Nhận đủ 11 triệu tiền lãi của tháng này. Rồi. Còn tháng sau ấy lo mà trả tiếp. Mà tốt nhất là tìm con mẹ mày về để trả lãi cho bọn ta bây giờ. Tôi cũng rất đang mong để tìm được mẹ tôi để tôi biết là mẹ tôi đã nợ như ai. Cắm sổ cho các anh để tôi còn hoàn hết tiền để tôi lấy sổ về. Rồi. Tôi cũng đang sốt ruột đấy và công an cũng đang truy tìm rồi. Các anh về đi để cho thư vợ chồng tôi tính tiếp. Đấy, nhanh mà lo việc đi. Mà tìm mẹ về đây. Thôi anh em mình về đây nhé. Về đây cai. Đuổi mình về không? Bao công sức. Lần sau các anh đừng có đến đây quấy rối vợ chồng tôi đấy nhá. Anh cứ tiền đủ. Cứ tiền đưa tiền đủ là không thằng nào ngứa đi đến đây cả. Con rất là lên bà đấy. Có những kiểu này cũng bỏ ra đại ca. Rồi sổ cái đóng lãi đến bao giờ? Bây giờ tôi trả cho mẹ tôi trước một tháng đấy để tôi còn tìm mẹ tôi đấy. Nhá. Lo mà trả đi. Tháng sau mà trả không đúng hạn tao quân về xích đất ra nhà cửa nhà mày luôn. Thế à? Không chuyện thương lượng như lần này ở đâu. Rồi để tôi tìm mẹ tôi về tôi sẽ tính chuyện với các anh. Các anh không được đến đây quấy rối vợ chồng tôi đấy nhá. Nhất là vợ tôi bây giờ. Các anh nhớ đấy. Cái này con vợ này đây. Đúng chưa? Các anh còn quấy rối vợ tôi lần nữa thì tôi sẽ bắt các anh. Quấy rối người dân đấy. Đó mà chuẩn bị tiền đi. Rồi. Em bố sợ không? Mấy thằng này đến nó có làm gì em? Nó lấy cái tiền. Mấy khổ thân. Mẹ sống vợ chồng mình sống bên đấy thì đã đối xử không tốt với em. Bây giờ lại vay lãi rồi để đầu gấu đến nó lại đánh đập em. Này. Thôi rồi, để đợt này anh phải lên cơ quan, anh em phải xúc tiến tìm mẹ nhanh. Thì họ không đánh đập em gì. Anh tưởng họ đánh đập em thì anh sẽ đưa họ ra pháp luật. Tội quấy rối là hành hạ người khác. Nhưng vợ chồng mình giờ phải tìm được mẹ trước họ để xem biết là mẹ vay hoặc là cắm sổ như thế nào. Từ giờ mình đang trả lãi trước cho họ 1 tháng. Chứ không thì không trả cho họ, anh biết là nếu không trả cho họ, họ sẽ đến đây phá phách lần nữa. Rồi lại làm tổn thương đến em. Lúc nào cũng làm cho vợ chồng mình rơi vào hoàn cảnh khó xử thế này. Làm khổ con cái. Số tiền này lấy trong ví của em, họ bảo là tiền phí đi lại tìm mẹ 1 tuần rồi. Bọn này đã cho vay rồi, lại còn tính cả phí đi lại tìm người này nữa. Thế này không được, mình phải tìm mẹ bằng mọi giá, chắc phải tìm mẹ sớm trước bọn họ. Rồi em trước mắt thì anh cũng giải quyết bên họ cho vay nặng lãi này rồi, mình kéo dài được 1 tháng, trả tiền lãi cho mẹ này rồi thì 1 tháng họ sẽ, mình chưa đóng lãi thì họ sẽ không đến đây phá phách là quấy rối em nữa, em cứ yên tâm. Bên họ cho vay này họ lại có
cả giấy tờ đóng dấu của bên pháp luật rồi, nên là mình không làm gì được. Nếu mà họ mà cho vay nặng lãi như quỹ tín dụng đen nên là anh sẽ bắt họ và ra pháp luật, mình có thể lấy lại được sổ. Nhưng giờ họ cho vay theo lãi của ngân hàng, như mình họ đầu tư cho mình thì mình có cả chữ ký, có cả dấu thế rồi thì mình không làm gì được. Họ làm có pháp luật rồi thì mình tôi chấp nhận này, phải đóng lãi mới trả tiền cho họ. Hay mình lên bà ngoại mượn tiền, thôi mình đã không giúp gì được cho mẹ rồi, giờ lại lên đấy vay tiền, mẹ có ít tiền để dưỡng già, anh không mấy đâu, anh không lên vay mẹ đâu. Lúc nào em về mẹ chơi thì bảo anh đưa em về chơi nhé, còn anh sẽ không vay tiền bà ngoại, bảo cứ để từ anh tính. Là chả gì lúc nào làm khổ con cái. Thôi em đừng suy nghĩ nhé, để anh tính nhá. Mệt bả đi. Nói quá, biết quá nói ôi phần nói quá nói cả bụng nói run nói quá gì anh này ơi, ngày năm mắt đi mì rồi, mắt đói quá là mắt đói quá mình nấu cho mắt mì ăn đi, ăn mắt mì mà đói quá. Chờ mãi chả thấy anh lần đâu biết đâu rồi, đói quá là nấu cho mắt mì ăn đi. Lần ơi, ở đâu đấy? Mang mắt đi Mỹ mà chả thấy gì đâu rồi, đói quá, đói run run như thế này, đi không nổi. Mẹ ơi, con bảo cho bác đi Mỹ mà bác đói quá rồi chả thấy con đâu, bác cho bác ăn là tốt quá mà. Sao chả thấy con đâu hả? Hứa bảo cho bác đi Mỹ mà chả thấy gì. Bác ăn đói run tầm tập, đói rét khổ này. Không có ai cho mình ăn nữa là tốt quá. Đói cái này, đói quá này đất ơi. Đói quá. Ôi đói quá trời ơi, đói không chịu được. Đói quá. Bao nhiêu ngày nay là không được ăn này, chả thấy mặt anh mũi lần đâu. Không biết là bà Sự không biết là từ mấy hôm nay không biết là tắm rửa gì chưa, mà tắm rửa gì chưa, hay là đi lấy quần áo cho bà ấy tắm rửa rồi thì nấu cho bà ấy bát mì. Không biết là cái bà Sự này mấy hôm nay không biết là ở đây suốt thì không biết là mấy hôm nay đã tắm gì chưa, mà con cái chả thấy đi tìm chắc gì cả. Để bà con ấy thì lên đưa quần áo tắm thì nấu bát mì cho bà ấy ăn. Thôi hay là mình vào trong kia lấy bộ quần áo, rồi mấy ngày hôm nay không biết tắm rửa gì không thì
lấy bộ quần áo về cho bà ấy thay mặc. Thôi thì hay là bà trong kia lấy cho bà ấy bộ quần áo, rồi bà ấy sang đây bà ấy tắm rửa. Mấy ngày hôm nay không tắm rửa cho gì được thì vào lấy cho bà ấy bộ quần áo của mình. Thì lấy cho bà ấy bộ quần áo cho bà ấy mặc, tội bà ấy hết. Thôi mang mấy cái bộ quần áo này cho bà ấy tắm, rồi lên gọi bà ấy xuống đây, thì trên đấy không có nước, gọi bà xuống đây bà ấy tắm. Khổ ghê lắm, không biết giờ đã dậy được chưa. Bà Sư đã ra cửa ngồi rồi. Bà Sư ơi. Ai hết? Nào. Ơi. Nè, nó nát đi Mỹ à. Bà Sư ơi. Bà Sư. Nó nát đi Mỹ à. Mấy ngày nay nát nói quá rồi. Sao hả? Thế sao không vào trong kia mà nằm? Bác cháu đi Mỹ đi thôi. Thế sao không vào kia mà nằm? Thế tôi không đi xuống nhà đi, không đi. Bác lại rồi, Tuyền đến để mang bác đi Mỹ mà. Thế đi xuống dưới kia rồi tôi cho bộ quần áo rồi về tắm. Mấy ngày hôm nay không tắm gì được. Ôi. Đi, dậy đi, xong rồi xuống nhà tôi tắm, ở trên này không có nước. Ôi nói quá mệt quá không gì là nói quá. Thôi đi vào đây rồi tôi lấy bộ quần áo của tôi cho bà mặc để thay. Mấy ngày hôm nay thế con bà đâu mà mấy ngày hôm nay mà tôi không thấy bà. Con bà đến tìm bà gì cả. Bà con cái thế con bà đâu? Mấy ngày hôm nay bà ở đây mà tôi không thấy con cái đi tìm bà gì cả. Rồi nhà không biết là nó không biết nó ở đâu, nó đi đâu không biết là không quan tâm đến đâu. Bà cứ ngồi đây nhá. Tôi vào tôi lấy quần áo cho để bà đi thay nhá. Đây tôi đưa cho bà mấy bộ quần áo này bà thay đi nhá. Rồi tôi đi nấu mì nhá. Nấu mì cho bà ăn nhá.
cho tôi thì rất gì nha. Đi vào kia đấy, nhà tắm trong kia rồi. Bà thay quần áo đi để tôi nấu cho bà bát mì quả trứng hai bay chị em cùng ăn nhá. Tôi nói nhá. Luộc mấy quả trứng này xong thì cho hai bà cùng ăn. Thôi thì máy siêu nước sủi rồi, để cho mì ra cho bà ấy. Mới chín rồi, trứng chín rồi. Thì bà này đang lâu rồi không 8 giờ đang ấy, thôi đi lên cho ngan ăn hả? Bà Trừ đợi tôi đi nha, tôi lên tôi cho ngan ăn xong rồi về hai chị em cùng ăn nhá. Nói quá vậy nè. Bà thẩm ra nấu đi ăn chiều ăn đấy, ăn cái gì ăn chiều. Thì thơm thế à. Thì trứng vẫn nóng thế này, chả nào ăn cái gì nữa. Ôi. Trời ha. Ba. Ăn luộc phải trứng ăn. Ăn luộc phải trứng ăn. Ngon đấy. Ôi nóng quá rồi. Nóng quá rồi. Nóng quá.
Nhỏ quá nói không cái là ăn nước đà rồi nói là nó ăn nhỏ quá dài rồi nhỏ quá nhỏ quá quá no quá đây là ăn no thơm ngon mì ngon nhé Thôi thì xem mà về xem là tình hình bà ấy tắm xong chưa, về rồi mình lấy cho bà ấy ăn, mình với bà ấy ăn. Về xem được thế nào. Thế nào? Tắm xong rồi hả? Bà đi đâu mà? Tôi về tôi đi công an ăn, tôi vào tôi lấy mì với trứng hai chị em công an nhá. Nào còn 5 quả rồi còn 2 quả này. Ôi mì ăn cho hết rồi này, đầy đúng là sự bà ăn rồi. Bà Sư ơi, bà ăn chấm hả? Mì tôi bảo ba bảo để tí nữa chốc thì hai bà cùng ăn rồi ra bà lại ăn hết à? Tôi đang nói tiền nó đưa tôi đi Mỹ tôi ăn đâu mà nhìn lại xem con mèo với chuột nó ăn bụng đấy. Cháu chuột nó xa đấy, tôi không ăn đâu. Tôi đang thích đi Mỹ tôi không ăn. Bà hả? Bà ăn hả? Bà còn chối cái gì nữa? Tôi đã bảo là tôi nấu thì hai người cùng ăn. Thế giờ bà lại ăn à? Bà còn chối à? Bà chối gì nữa? Chính bà ăn được cái gì nữa? Bà một người bà xem lại mà nhủ tôi ăn, tôi không ăn đâu. Tôi đi Mỹ tôi ăn đồ ngon lợn lạ, tôi ăn những thứ mì tôm của bà mớ mà neo với chuột nó ăn bụng đấy. Bà còn chối à? Bà ăn rồi bà còn chối à? Tôi nói đúng đấy. Không sai đâu nào đâu. Không ăn thì làm sao hết. Tôi không nói với bà nữa. Tôi vào tôi nấu bát tôi ăn này tôi không nói bà nữa.